Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ video thịt nướng cơm tấm. Thì thịt nướng cơm tấm á, mình có thể làm thiệt là nhanh, mình ướp lên mình nướng ăn cũng được. Hoặc là mình làm như Diễm chia sẻ trong video này thì ra miếng thịt nó rất là mềm, nó mượt, nó không có bị khô và nó thiệt là thấm gia vị luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món thịt nướng cơm tấm với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi giới thiệu về thịt thì Diễm có 2 hộp thịt này là 1 kg. Thì thịt này á là thịt vai ha, nó không có miếng xương, tùy mình thích. Nếu mà mình thích mình dùng sườn cốt lết cũng được, mà Diễm thì Diễm thích cái miếng thịt này hơn. Tại vì ở giữa thịt đó nó có những cái lớp mỡ làm cho khi mình nướng nó không có bị khô. Thì thịt này bây giờ mình sẽ mang đi mình rửa với nước muối cho thiệt là sạch nha. Sau khi rửa sạch rồi á, thì mình để cho nó ráo nước. Thì mình thấy cái miếng thịt này nó cắt dày lắm, chắc hơn 2 cm luôn á. Thì Diễm thấy mình để nguyên miếng dày vậy mình nướng không có ngon, nó lâu chín, mà nếu mà nó chín xong nó sẽ bị khô. Vì vậy Diễm sẽ cắt cái miếng thịt này ra làm đôi. Mình dùng cái dao thiệt là bén nha. Miếng thịt mà dày 1 cm á, thì Diễm thấy là mình nướng rất là ngon. Ở đây Diễm có cái này là muối nở. Thì muối nở á, mình sử dụng trong cái cách mà mình chuẩn bị thịt, làm cho cái thịt của mình nó rất là mềm, nó mượt và nó không có bị khô. Thì Diễm cần ở đây là 10 gram, là khoảng 2 muỗng cà phê. Mình không có cho hết vào một lần mà mình rải lên đều, sau đó mình bóp thịt cho là thật là đều rồi tiếp tục mình rải lên tiếp nha. Sau khi mà mình trộn đều hết rồi thì mình sẽ để cho thịt nghỉ 30 phút. Mình để ở nhiệt độ phòng cũng được, còn nếu nhà mình quá nóng thì mình cất vô trong tủ lạnh. Sau 30 phút á, thì Diễm mang cái thịt này đi, mình rửa lại cho sạch nha. Mình rửa bằng nước mát, không rửa bằng nước nóng á, làm thịt nó bị hôi, nó không có ngon. Thì mình rửa khoảng 2 tới 3 lần á. Mình rửa thì mình để ra một cái rổ á, mình xấp làm sao cho cái nước nó nhiễu xuống cho thịt nó khô ráo. Thì lúc mà mình ướp á, cái thịt nó thấm gia vị mới ngon. Diễm lấy cái tờ giấy nhà bếp á, Diễm thấm thịt lại cho nó thiệt là khô ráo. Tại vì mình muốn làm cho nhanh á, nên vừa rửa xong là Diễm thấm thịt luôn. Còn mấy mình để cho nó ráo tí xíu cũng được. Sau đó mình lấy một cái lon coca đó, lon này là 250 ml. Mình chế lên thịt, quan trọng là mình thấy cái thịt nó ngập trong cái nước coca này là được. Thì mình ngâm như vậy giúp cho cái miếng thịt của mình nó vừa thơm ha, nó không còn cái mùi của thịt heo á. Lúc mình nướng lên cái màu nó cũng đẹp hơn nữa. Mình sẽ để cho thịt nó nghỉ như vậy 30 phút ha. Bây giờ mình đi làm cái nước để mình ướp thịt. Thì Diễm có 20 gram tỏi, mình cho vào một cái túi ni lông, và 40 gram hành tím. Mình dùng cái búa dần thịt đó, Diễm sẽ dần ra, mình không băm á, mình dần như vậy thì nó thơm hơn. Sau khi dần nhuyễn rồi thì Diễm cho vào 15 gram đường, 6 gram bột nêm gà và 4 gram bột ngọt. Cái này là tùy mình chọn nha, nhưng mà Diễm thấy nếu mà mình cho bột ngọt vào thì nó rất là ngon ha. Còn nếu mình không ăn thì mình không cho cũng được. 40 gram sữa đặc có đường, sữa Ông Thọ đó. Đây là Diễm có cái nước mắm, là Diễm dùng nước mắm này nha. Tiếp theo là cái dầu hào. Và ở đây là tương ớt. Mình có tương ớt này vào thì làm cho cái thịt mình cái mùi nó thơm, nó đặc biệt hơn nhiều lắm. Còn nếu không có thì mình sử dụng ớt tươi. Và ở đây là tí xíu màu, này là cái màu đường rồi thắng giống như caramel á. Diễm sẽ cho vào 20 gram dầu hào, 12 gram tương ớt, 35 gram thì khoảng 2 muỗng canh nước mắm. Và Diễm cho vài giọt màu đường, mình cho dầu màu dừa cũng được, còn nếu mình không cho cũng được luôn. Diễm thấy cái thịt nó vẫn ngon. Cái này chỉ làm cái thịt mình nướng lên nó chỉ có cái màu hơi đậm đậm tí xíu thôi. Mình trộn lên cho thật là đều ha. Thịt sau khi mình ngâm trong nước coca được 30 phút á, thì mình sẽ dắt lại cho nó thiệt là ráo cái nước coca luôn. Rồi bây giờ á, dắt xong rồi á, mình mới đi lấy cái hỗn hợp nước sốt hồi nãy đó, mình cho vào trong thịt. Và mình đeo bao tay vào á, mình ướp, mình bóp, mình giống như mình massage luôn cho cái miếng thịt nó thiệt là thấm đều cái hỗn hợp nước sốt này. Thì như vậy cái thịt của mình nó mới ngon. Sau khi mà thấm đều hết rồi thì bây giờ mình lấy một cái trái chanh á, mình cắt ra thành những cái lát mỏng và mình để lên trên cái mặt thịt. Mục đích là giúp mà mình ướp thịt lâu nhưng mà cái thịt của mình nó vẫn rất là thơm, nó mùi nó đặc biệt hơn nhiều lắm. Sau đó Diễm sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm, Diễm bọc lại và bây giờ mình để thịt nghỉ ha. Mình có thể để thịt nghỉ từ 2 tới 4 tiếng.
hoặc là qua đêm cũng được, nhưng mà ở trong tủ lạnh nha. Sau đó thì mình mới lấy ra mình nướng. Thịt này thì Diễm để được 4 tiếng nè, Diễm không thích để qua đêm tại Diễm thấy 4 tiếng nó cũng rất là ngon rồi. Mình sẽ lấy ra ngoài, mình để ở cái nhiệt độ phòng cho cái thịt nó nguội đó, tức là nó không có lạnh đó, thì mình nướng nó mới ngon. Thì mình để ở nhiệt độ phòng khoảng 2 tiếng ha, nếu nhiệt độ nhà mình nóng thì 1 tiếng là được. Mình có thể dùng tay mình sờ, mình thấy cái thau đựng thịt của mình á không còn lạnh là được. Những cái lát chanh này thì mình gấp mình bỏ đi. Và Diễm sẽ cho thêm vào trong thịt này nước cam tươi. Đây là cái cách giúp cho cái thịt của mình nó rất là ngon, mà mình dùng hoàn toàn bằng những cái nguyên liệu tự nhiên đó. 3 muỗng canh nước cam tươi nha. Và 2 muỗng canh dầu ăn. Thì dầu ăn Diễm cho lúc sau này để giúp cho mình nướng miếng thịt không có bị khô. Nếu mà mình không có thời gian á, thì mình cho cái nước cam này rồi mình cho dầu trong cái hỗn hợp nước sốt đó, rồi mình ướp thịt 2 tiếng thì đi nướng Diễm thấy cũng ngon luôn, nhưng mà nó không thấm bằng là mình ướp lâu. Mình trộn lên đều hết rồi thì bây giờ mình để thịt ở đây và mình đi nhúm lửa than á, thì mình để cho nó nghỉ 15 phút á, là mình đi nướng được. Thì than á, mình lưu ý là mình để cho cái lửa nó thiệt là nhỏ nha, tại vì mình có ướp đường và cái thịt nó ngọt á, vì vậy nếu mà mình để cái lửa cao quá thì mình nướng nó sẽ bị cháy. Diễm sẽ thoa một cái lớp dầu lên cái dĩ nướng cho thịt nó không có bị dính. Rồi mình xếp thịt lên mình nướng thôi. Thì với cái miếng thịt này Diễm thấy mình nướng từ 12 tới 15 phút là thịt nó chín. Lưu ý là khoảng cỡ từ 1 tới 2 phút mình trở thịt nha. Mình trở thịt đều thì cái phần nước ngọt ở trong thịt đó nó không có bị chảy ra nhiều. Với cách ướp này thì Diễm thấy mình không cần phải làm thêm cái phần nước để mình phết lên thịt khi nướng tại vì cái miếng thịt Diễm thấy nó rất là ẩm. Quan trọng là cái lửa Diễm có lưu ý là mình không có được để cái lửa cao, cái lửa nhỏ nha, thiệt là thấp thì cái miếng thịt của mình nó chín đều và nó vàng, nó rất là ngon. Đây là thịt Diễm vừa nướng xong thì mình thấy nó rất là mướt nó không có bị khô. Thì thịt nướng ngon nhất vẫn là mình vừa nướng xong mình ăn liền. Nếu mà mình để sau 30 phút hoặc 1 tiếng thì nó không có còn ngon như lúc mình vừa nướng nữa. Đó, cắt ra mình thấy nó rất là mềm và mình nhìn cái miếng thịt thấy mướt, ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món thịt nướng cơm tấm này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.